Tiếp theo thì mình sẽ tô chiếc quần cho Như Thỏa. Mình sẽ tô cho Thỏa bằng màu vàng nha các bạn. Đây là chiếc chân. Chú Thọ ngồi xích đu rất là vui phải không mọi người? Chú ngồi dưới một gốc cây rất là mát. Tiếp theo thì mình sẽ tô những chiếc lá cây nha các bạn.
Tiếp theo thì mình sẽ tô chiếc xích đu nha các bạn. Tiếp theo thì mình sẽ tô những cây quả ở bên dưới nha các bạn. Như vậy thì mình đã hoàn thành tô màu xong bức tranh về một chú thỏ đang ngồi chơi xích đu nha các bạn. Các bạn thấy video của mình hay thì hãy đăng ký kênh và ủng hộ cho mình nha. Xin chào và hẹn mọi người ở những video tô màu tiếp theo của mình.